Xin chào. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn cái cách mà điều khiển con biến tần sử dụng cái con PC FX1S với mã card truyền thông 485BD. Thì cái này cũng là rất là nhiều người hỏi mình về cách điều khiển. Thì hôm nay các bạn cố gắng xem hết cuối video, bởi vì cái này rất là khó, với lại con FX1S thì chạy nó hơi chậm. Rồi thì trước khi mà làm truyền thông với con này, điều khiển con này, thì mình sẽ mở điện lên và mình kiểm tra con biến tần trước. Mình đã đấu sẵn rồi cấp nguồn và đấu chân truyền thông vào con biến tần. Rồi sau đó là mình đấu dây motor luôn rồi. Mình gì đó bây giờ hiện tại là đang chạy cho bàn phím. Rồi ok, như vậy là con biến tần hoạt động hoàn toàn bình thường ha. Rồi bây giờ đối với con biến tần thì chúng ta sẽ xem trên màn hình và mở tài liệu lên. Thì nó chỉ có hai cái thông số cần cài đặt để điều khiển, là thông số F0.0 là dùng để quy định về tần số, thì mình sẽ chọn là bằng 3 để là chạy bằng đường truyền Modbus ha, serial. Mình chọn là bằng 3. Rồi, và cái thông số F002 là cái lệnh điều khiển lệnh chạy, thì mình sử dụng là bằng 3 thì là vô hiệu hóa cái nút stop ở trên màn hình. Còn nếu mà bằng 4 là mình cho phép là kích hoạt cái nút stop ở trên màn hình trên cái keypad á. Thì mình chọn bằng 3 luôn đi. Rồi sau khi hai cái đó rồi thì chúng ta cài một cái này nữa, là cái phần mà cái phím truyền thông nó nằm ở 2.14. đây là power rate. Thì thường mặc định nó đỡ bằng 3 này, mình cũng hình như cũng đang đỡ mặc định đó. Thì mình chọn nó là chọn lên bằng 14, bằng 3 này. Rồi và cái 10 digital tức là số thập phân ha, là response time là gì đây, thì Modbus này bằng 0 này, thì Modbus protocol này thì mình chọn bằng 0 ha, 1000 này, 1000 response host. Nói chung là mấy này bằng 0 hết, là 8 bit 1 bit smart. Còn là no parity á, là no á, thì mình chọn là chỉ chọn mỗi cái này thôi là được rồi. Rồi 15 là cái địa chỉ của con này. Con này cái bàn phím nó hơi cũ, địa chỉ nó là 01 ha, ai muốn thay đổi thành 02 thì thay đổi, còn ở đây mình đỡ mặc định luôn là 01. Rồi cái thời gian mà bảo vệ, nếu mà quá thời gian này nó sẽ báo lỗi đến biến tần, thì mình đỡ là theo mặc định luôn. Bằng 00 có nghĩa là nó sẽ không báo nha, 00 là nó sẽ không báo lỗi khi mất truyền thông. 18 thì không có, 17 là mili giây này, 17 là cái response time, mình đỡ 1 mili giây, nó sẽ phản hồi nhanh. Rồi thì khi mà cài như vậy thì nó sẽ quay về mặc định là 50 Hz. Rồi cỡ nó đi, chúng ta sẽ mở lên và mở một cái chương trình BUC. Chúng ta sẽ tạo một dự án mới FX1S ha. Rồi mình cắm sợi cáp vào đây ha.
Rồi bây giờ cũng giống như các cái chương trình mà trước đây mình đã làm thì mình dùng lệnh rs instruction để mà chạy, và ở đây mình sẽ dùng là bit khai báo là M8002 này, mu HC81 D8120 là vì cái phím truyền vừa rồi mình set trong cung biến tầng này thì nó là 8 bit này và 9006 này. Còn cái C tức là cái chuẩn truyền thông RS chạy với lệnh interface tên cái card BD thì mình khai như vậy. D8129 là cái response time hay rồi, và set F9 set M8161 là chuyển về chế độ 8 bit ha, LB8012 RSD100 tức là truyền, LD M8013 LDB cũng được ha, 8012 M8122 được gửi đi, và LDM8123 để reset M8123. Rồi như vậy là xong cái phong truyền, xong có thể truyền đi nhưng mà data thì mình chưa có. Vậy thì bây giờ mình làm một số cái data để mà truyền nó đi ha. LDM M0 M0 là M0 mu H 1 vào D100 mu H H6 vào D101 mu H 2000. Cái chỗ này là chúng ta sẽ đi xuống cái phần mà Modbus để mà xem cái thanh ghi mà quy định truyền thông của nó. Ở đây thanh ghi mà lệnh chạy thì nếu mà thanh ghi H2000 này bằng 7 thì chạy thuận, bằng 8 thì chạy ngược, và bằng 6 thì sẽ đứng yên. Và cái thanh ghi nhận tần số nó là 2001 thì khi mà giá trị trong này 2001 bằng bao nhiêu thì nó sẽ chạy với tần số đó. Rồi bây giờ nếu mình sẽ ghi với cái lệnh chạy trước là H20 vào D102 và mu H0 D103 mu H0 vào D104 mu H7 vào D105, tức là nó sẽ chạy thuận ha. Rồi tiếp tục còn hai cái mã nữa, và D106 107 là mã CRC thì mình sẽ tính sau. Chạy ngược ha. Và chạy ngược thì là bằng 8 ha. Rồi nếu đứng im thì bằng 6 ha. Đứng lại thì bằng 6. Cách M2 lên ha. Và khi chạy thì nó cần phải có tần số. Tuy nhiên á là tần số thì mình từ từ bây giờ khoan hay nói về tần số. Khi mà chúng ta chạy như thế này á, nó cũng phải có mã CRC nó mới chạy được. Thì như vậy lần này nó không đổi nguyên cái hàng này thì cái mã CRC nó sẽ không đổi
không đổi thì chúng ta có thể tính được cái này mã này bao nhiêu mình nhập vô. Chúng ta có thể mở trang web lên rồi ngồi tính bằng tay. Cái này cũng gần như tính tay rồi. Rồi chúng ta sẽ nhập vào là 01 này, 06 này, 20 này, 00 này, rồi 00 này, 07 này là lệnh chạy thuận đó. Rồi chúng ta sẽ xem cái mã CRC nó là bao nhiêu này. Nó sẽ là C8 và C3. Thì ở đây chúng ta sẽ phải ghi hai cái mã đấy vào đây. Mu H C3 vào D106 và C8 vào 107. Nó phải ngược lại nha. Rồi tương tự như vậy bằng 8 thì ở đây mình cũng sẽ thay đổi ở này lại. Thay đổi cái này là bằng 8 ha. Rồi tính lại và chúng ta sẽ có là CC83. Và chúng ta sẽ copy ở đây xuống. Chèn vô đây ha. Và chỗ này sẽ là 83. Chỗ này là CC. Rồi tương tự như vậy bằng 6. Bằng 6 thì chỗ này sẽ là bằng 6. Và kết quả sẽ là 0802. Mình có xuống dưới nha. Ở dưới sẽ là 08, ở trên sẽ là 02. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nạp vào và nó sẽ chạy với tần số bằng 0. Thì con biến tần nó vẫn chạy và nó báo cái đèn ở trên màn hình và chúng ta sẽ thấy cái quạt nó quay. Cái quạt trong con biến tần nó sẽ quay, tuy nhiên là tần số nó sẽ, mình chưa có viết tần số xuống thì nó sẽ bằng 0. Hình như không biết, hình như con này mới vô mà chưa biết tần số, nó sẽ là 50. Kệ nó đi. Bây giờ chúng ta sẽ cứ rinh trước đã. Rồi chúng ta monitor lên. Khi mà nạp vô các bạn thấy cái đèn ở trên này nó chết đều hai cái rồi đó, tức là nó đã truyền đi rồi. Tuy nhiên là dữ liệu nó chưa có kích máy M này, thì dữ liệu nó chưa có. Đầu tiên mình rinh thuận này ha. Đó, nó chạy 50 Hz luôn, chạy max tần số luôn. Chạy ngược lại nè. Rồi dừng lại nè. Rồi như vậy là cái vấn đề mình đã rinh ok. Còn bây giờ làm sao mà để ghi tần số xuống? Thì nếu các bạn muốn ghi tần số xuống thì mình cũng sẽ chỉ cái cách ghi tần số. Bạn có thể copy ở đây xuống là M3 là lệnh ghi tần số ha. Khi mà cái lệnh M3 kích lên thì nó sẽ ghi tần số bằng thanh ghi là H2001 vào đây ha, tần số. Và cái giá trị lúc này, hai cái giá trị này là chứa nội dung tần số. Vậy nội dung tần số bằng cách mình tính ra thì mình sẽ bật cái máy tính lên và chọn đây. Ví dụ như bạn muốn ghi tần số là 35.49 đi, 35.49 đi, thì chúng ta sẽ có là 0D, nó có số 0 trước nè, nó là 4, sẽ là 0D và DD. Thì 0D là bit cao và DD là bit thấp. Vậy thì 0D mình sẽ ghi vào đây là 104 và 0D, và DD sẽ là 105. Rồi và 106, 107 sẽ là chất sum của cái chuỗi này.
Vậy thì chúng ta mở chỗ này lên và điền vào chỗ này 2001 ha. Rồi nó là 0D này và DD này. Rồi chúng ta sẽ xem nó là kết quả bao nhiêu, là 0317 thì 03 sẽ là 17 sẽ là 106 này và 03 sẽ là 107 này. Rồi sau đó là chúng ta sẽ write nó vào. Vậy thì nếu mà kích M3 on lên thì nó sẽ ghi giá trị xuống một biến tầng sẽ là như cái kết quả vừa rồi mình tính ở đây là 35.49 35,49 Hz. Khi mới mở ghi chương trình xuống thì nó chưa có truyền cái tần số 35,49 Hz xuống, cho nên nó vẫn là 50 Hz như cũ. Vậy thì chúng ta sẽ có thể kích M3 này trước hoặc là kích rệnh chạy trước sau đó kích M3 cũng được. Ví dụ như bây giờ mình kích chạy ngược đây, chạy ngược này, nó chạy 50 Hz này. Đó, nó chạy một phát lên 50 Hz bởi vì mình chưa có thay đổi tần số. Rồi bây giờ mình kích M3 này. Đó, nó xuống 35.49 Hz. Tuy nhiên á, ở đây bây giờ mình tắt đây để mình nói nghe rõ hơn. Rồi tuy nhiên bây giờ nó có một vấn đề phát sinh ra chỗ này là làm sao để thay đổi một cái tần số ở một thanh ghi. Không lẽ chúng ta cứ vào đây chúng ta đổi như thế này rồi ngồi ta tính như thế này, cho nên là chúng ta sẽ dùng một cái thanh ghi để chứa cái này. Thì ở cái đoạn này mình sẽ không làm nữa, không có hướng dẫn các bạn chi tiết, nhưng mà các bạn hiểu là vấn đề là chúng ta sẽ thay đổi cái thanh ghi ở đây. Ví dụ như bây giờ chúng ta sẽ nhập cái thanh ghi là chúng ta sẽ có cái thanh ghi là D200 đây là chứa giá trị hằng số, mình sẽ là D200 này. Mu D200 mình viết đoạn code này để mà xử lý cái tần số thì các bạn thì xem nha. K4M20 đi, và chỗ này sẽ là rồi mình sẽ có cái chỗ này là K2M28 ha, và chỗ này cái này sẽ là M20 chứ, chỗ này là K2M28. Rồi như vậy là mình sẽ thay đổi tần số. Tuy nhiên là cái mã CRC này á, nó sẽ làm sao để nó tương thích với bất cứ cái bây giờ giả sử mình viết vào này, nó sẽ không có chạy được với cái tần số là thôi mà cái này tại vì các bạn đã làm tới cái bước này thì các bạn cũng biết được vấn đề là ở con biến tần FX1 mà con BC FX1S thì nó không có hỗ trợ lệnh CRC, cho nên các bạn không thể tính được cái D106 và D107 này, nên là các bạn thì không làm được. Vậy thì mình sẽ bây giờ cái D200 này nó sẽ là như 5.000 này, thì hai cái mã này nó cũng sai luôn. Đấy, ví dụ như cái này nó đâu có chạy được đâu, nó ghi đâu có đúng đâu, bởi vì hai cái mã này nó không phù hợp với cái thông số mới là 5.000. Mà nếu mà mình sửa lại là như thông số lúc nãy là D200 này, mình sửa lại là thông số là 35.49 Hz, đúng không? Và mình
bu lại thì nó sẽ hiểu mà nó sẽ chạy được. Tức là như thông số cũ đó thì nó chạy được, bởi vì hai cái mã này nó phù hợp với thông số này. Vậy thì bây giờ mình sẽ xóa hết mấy cái D100 D106 này, D107 này, 7 này, xóa hết mấy cái dòng code này đi. Rồi bây giờ mình sẽ copy cái đoạn code tính mã CRC tự động của mình đã viết một cái đoạn code mình bỏ vào. Tuy nhiên là đoạn code này là mình tính phí, cho nên là nếu bạn nào muốn sử dụng đoạn code này thì RF Integration thì liên hệ với mình để mua, mình sẽ bán cái đoạn code này cho các bạn và các bạn có thể copy và sử dụng lại. Rồi thì đoạn code này thì mình sẽ mở nó lên. Đoạn code này mình sẽ ẩn đi thì nó chiếm bộ nhớ là 100 thanh ghi, nó chứa bộ nhớ là 14 thanh ghi này, từ D100 đến D113 và 68 cái relay phụ trợ là từ M316 đến M383. Thì cái này mình cũng đã tính toán là sử dụng những cái vùng nhớ nào nó tiện cho các bạn, và quản lý các bạn sẽ không sử dụng vào những cái vùng nhớ đã sử dụng này, thì các bạn hoàn toàn có thể làm được những cái vấn đề của bạn và các bạn chỉ copy bỏ vào đây thôi. Và bây giờ ở trong này mình cũng sẽ tô hết và mình ẩn nó đi ha, bởi vì cái này là mình tính phí cho nên là mình sẽ không có cho xuất hiện lên cho các bạn xem, và chỉ cho các bạn copy bỏ vào đây thì nó sẽ chạy thôi, cho nên nó là mình sẽ không nói gì vào phần dưới đó nữa. Rồi mình write con FX1S thì nó nhỏ gọn, rẻ tiền và nó sử dụng nó viết hơi chậm. Tuy nhiên là nếu bạn có dòng code này thì mình phục vụ cho công việc rất là hiệu quả đó. Rồi mình sẽ online lên và mình sẽ điều khiển và thay đổi bất cứ cái giá trị tần số nào ha. Ví dụ giờ mình rinh với tần số là M0 là rinh này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nhập là D200 này bằng 40 Hz này, và chúng ta phải nhấn M3 nữa nha, tại vì cái là chương trình mình viết là phải nhấn M3 nó lên 40 Hz này. Rồi ví dụ như bây giờ D200 mình đổi thành 15 Hz đi, 200 M3 trở về 15 Hz. Rồi bây giờ tạm thời mình nhấn M2 cho nó stop đi, và mình sẽ làm một cái HMI cho nó chạy mô phỏng đi cho nó nhanh hơn là cái việc mình bấm ở trên cái này, bởi vì bấm ở trên này nó hơi khó bấm. Rồi mình sẽ hạ mấy này xuống đi ha. Đây mình tạo một cái HMI như HMI Wintest đi.
Rồi mình tạo đại một cái module nào, cái model nào mới đi. Rồi mình chọn chỗ này, mình sẽ chọn là fx1s này ha. Rồi chọn setting chạy với cổng com1 9006, ok. S232 ok. Rồi ok. Rồi ở đây mình sẽ chọn, mình sẽ làm một cái nút momentary đi ha, M0 này, M0 này, label là thuận này. Nó không có cho mình thuận copy này, ngược này. Và cái nó là M1 này. Hai cái này bằng nhau và stop này ha. M2 là dừng lại ha. Dừng này. Rồi và một cái nút nữa là set tần số, đúng không? M3 này. M3 là set tần số ha. Rồi và bên cạnh đó sẽ là cái D2, cái D200 là cái D mà nó chưa giá trị tần số. Và cái format mình chọn là cái format theo kiểu là 2 dấu chấm ha, 2 số thôi. Và cái to hơn xíu đi. Rồi. Cái đơn vị nó dĩ nhiên là đơn vị head rồi. Yes. Rồi như vậy là xong. Mình sẽ chọn vào online. Nó bắt là mình phải lưu lại ha. Rồi mình có thể hạ xuống đây để xem. Nó HMI bật số gì đây, nó không kết nối được. Ủa? Vừa rồi lúc nãy mình online ở đây nè, mà mình không sử dụng cái mình online ở đây này mà mình không sử dụng cái màn hình, nên là nó sẽ không hiểu cái momentary. Thì qua lần đầu tiên mình nhấn là nó sẽ hiểu và nó sẽ hết. Mình dừng lại đi ha. Rồi bây giờ ví dụ chạy ngược nè, dừng này, chạy thuận này, dừng này. Rồi bây giờ tần số nè, bây giờ đang 15 Hz đúng không? Mình set 20 Hz này, nhấn set cái đó xuống. Lúc này nó đang on M3 nên là mình nhấn nó hơi lâu xíu. Bây giờ mình nhấn lại nó sẽ rất là nhanh. 20.36 này, set cái lại xuống. Rồi bây giờ mình chạy thuận, chạy ngược đi, chạy thuận đi. Rồi mình đổi tần số liên tục này, 32.15 đi, set tần số này, 13.56 đây, set tần số này, 50 này, set tần số đây, mình là 39.99 này, set đi. Rồi chạy ngược đi, cực kỳ nhanh luôn.
cái tần số này là tần số mình đang set 50 Hz là tối đa, nên nó sẽ không nhận được 43.25. nói chung là bất cứ thông số nào thì các bạn đều set được hết. 5.626 đi. Rồi đó, như vậy là mình đã xong cái việc mà sử dụng con này để điều khiển môn biến tần. Và cái lệnh đọc về cũng giống vậy đó. Đọc về thì các bạn cũng có thể sử dụng cái cấu trúc lệnh này. Thì đối với mình thì cái đoạn mã mà tính CRC tự động này nó rất là mạnh và nó có thể sử dụng rất là tốt. Thì đối với như vậy thì cái này là nó có phí. Thì các bạn, nếu các bạn muốn sở hữu đoạn code này thì các bạn hãy liên hệ mình qua số Zalo và mình có thể hỗ trợ cho các bạn cái sản phẩm này. Rồi rất cảm ơn các bạn quan tâm và thấy thú vị trong cái video mình, hãy like cho mình. Rồi xin chào và hẹn gặp lại.